Tiếp tục, tiếp tục, tiếp tục, tiếp tục. Đó. Thì hôm qua là game đó trên PS4 vậy mà không biết nó lên PC chưa. Game đó nó chỉ lên PC thôi. Để xem game đó có trên PC gì nữa. Bây giờ giúp cái thằng này làm việc đó cho gọi cái gì đó, làm phép để cho cái thằng người dị nhân nó biến thành người, đỡ hỏi chuyện với con Siri. Đó thằng dị nhân đây này, thằng Uma Mai đây đó, thằng đó nó bị dính phép vậy đó. Rồi bây giờ làm phụ thằng này. Nấu thuốc à? No, booze from potato peels. For my welcome back feast? Actually, more like my farewell feast. Haven't heard? Madame Sorceress has requested I fortify the phylactery with power from the Circle of Elements. Says it's essential to lifting the curse from that monstrosity of yours. Don't sound too thrilled about all this. I'm not. You know the trek to the Circle's no walk in the park, in more ways than one. Let me go with you. Well, might have more spring in my step with the famous white wolf at my side. Yeah. So, you ready? Okay. Đi luôn, làm luôn cho lẹ. Wait. Let's go. Oh, I meant to tell you. Can't get to the Circle through the mountains. Rockslide blocked the pass last spring. So we approach from the pond side, like when we did the trial of the medallion? Exactly. Remember the way? Not easily forgotten that. He who returns with his medallion will prove himself worthy and may set off on the path. Vesemir ever hear you impersonate him? Yeah. Old man can't stand it. Savola's breach. Still haven't patched it up? Vesemir'd like to. Doesn't bother me, though. Not expecting anyone to lay siege, and this way I got a shortcut to the pond. Shame those Salamandra assassins didn't punch a few more holes in our walls. Or finish the job and reduce these ruins to rubble. Đi theo thằng Lembe. Been thinking. We gonna swim across the pond? No, I got a boat moored there. You know, for fishing. Wow. Có Never thuyền ở took đó. you for the fishing type. I use bombs. I drop them in, then scoop up whatever floats to the surface. Thằng này nó chơi câu kéo bằng bom mà. Mà giống miền Nam quá nhờ. Luyện bom xuống rồi cái gì nổi lên nó lấy. Chết đấy. What now, you piece of Happy Lay à, Happy Lay giúp chúng tôi. Đấy à. Ai được. Thôi không, cái đó anh tự làm được. Có luôn hả? Ok, vậy ngon, khỏe. Oh, well, color me impressed. You learn them tricks. It's an art. Learned it from this old master Lên down luôn in mới ghê chứ. Zerg. Ok mày. Khó vậy. Save that tail for your next sorceress. Có bị khó luôn đúng không? Very good, very good. Nhưng mà cái game đó cũng khá là nhanh đó. Muốn hiểu cốt truyện của nó phải đi lại 2-3 lần á, nha, sẽ đi quay một lần nữa nha. Tại đi lại nó cũng như nhau à. Đi nhiều lần để hiểu cốt truyện hơn.
Anh xem cái list vũ khí chưa? Nhìn chán thật sự à? Chưa. Tell me about À, Vesemir. cái vũ khí của em hả? Between you. Sao bảo là vũ Seems khí so. của zombie mà Old sao lại man's có dropped the cái kiếm đó? moralizer, and I try not to piss him off too often. Anh nghĩ là phải có cái Working thương out chứ làm well. sao mà có cái kiếm đó? Moderately. Lại có Castle's cái pretty big. kiếm với lại Easy to stand on cái each cục other's cung way. nin. Trong khi cái banner không có nin. Lại à? Anh nghĩ hơi sai. Damn it! Moored it right here, I swear. Line must Đúng have rồi, come coi trên loose. Thanh Hảo rồi. Really? Here I thought the boat untied itself to go for a jaunt on its own. Damn it. Cái In banner this zombie fog, we'll mà never- chẳng lẽ banner vũ There khí was là storm không có vũ before khí I cho con arrived. zombie đúng không? Let me think. Yeah. Còn cái bộ nham 5 days nó past. có lại là chắc chắn là có lại. Wind must have Khả grabbed the năng cao là sail, nó tugged the sẽ boat có off lại its mấy mooring. cái Boat món nham drifted 4 into the sao ấy. bushes. Được. Cái mài vũ khí mạnh thì chứ mài vũ khí là đem nó double lên luôn á. Interesting. Corpse. Motor Slayer Maybe thì it cũng sure mới wasn't rồi. human. Giết bọn rồi ra rồi. Ai da. Ôi da, ai da, ai da, ôi da, ai da. Vô đi. Cậu này khá là mạnh đấy nha. Giới hạn thì giới hạn thời gian thôi, cái này mà giới hạn luôn được. Giới hạn thời gian đó thôi. Chứ nó giống mấy con nhân vật đây nó cũng giới hạn thời gian thôi. Sao có cái đầu kết liễu mà mình kết liễu không được ta? Không hiểu. Chết văn sát. Water hag. Great. Last thing we needed. Đầu đó. Ok. Em rõ đầu game mà không? Cave Phải entrance chơi is hết. just opposite, see? Game này anh chơi là phải chơi cho hết chứ. Gotta sail Sao mà across lại the nghĩ được? pond, go through the cave, climb Troll's Head, and we're there. Doesn't seem like such an ordeal now, does it? No. Still gives me the shivers, though. Giờ You anh know, vẫn only chưa hiểu two hết boys con game này returned from thôi. that group. Cái game hồi nãy có mấy You were pha the anh ones who ran into anh old tin nó xong spirits anh cho up anh in the chọc nó mà bắn caverns, anh chết right? luôn mà sao Mhm. nhiều pha mình không làm được á. Dễ hiểu. Let's go. Jump in the boat. All right. I'm taking the tiller, though. Because? Because it's my boat, not up for discussion. Ok, thuyền của mày thì mày lái đi. Tao đi lụm đồ đã. Đâu rồi? Cái đao mấy cái này không biết đã làm gì luôn á, không có lụm về thôi. Đó, đây là đi. Let's go. Rồi đi, Geralt? Geralt? đi thôi. Đó, lên thuyền rồi, đi thôi. Đó. Mày nói nó lên thuyền nó lái mà cuối cùng mình cũng là người cầm lái à. Fuck. Ủa không được. Vậy là chắc mình ra đây mình ngồi hay sao ấy, ra đây mình ngồi.
Cái dòng trắng có ý nghĩa là mình sẽ hiểu thêm được cốt truyện thôi. Đó, ngồi cho anh lái. Mình sẽ hiểu thêm được cốt truyện nó muốn nói thêm cái gì thôi, còn không thôi. Đúng rồi. Kiểu là mình muốn hiểu thêm nhiều hơn về cái thế giới này. Something you don't like about it? Besides the water up to our Không thì mình ankles, cứ đi thẳng thôi. nothing. Quit whining. It'll make it across the lake. Provided we don't smash into something first. Barely see the tip of my nose. Nhưng mà game này chịu khó đọc, đọc mới hiểu được. Game này đọc nhiều lắm. Fog's thick as curdled milk. Never took you for a poet. Oh, but I am one. Want to hear a limerick? Sure. Lambert, what a prick. Not bad. Speedrun thì không, anh phải đọc hiểu cốt truyện sao speedrun nữa. Game này là game nó chill. Trò cái game thì game là hay đấy mà game of the year đấy. Fall off, Xem babe. được rồi chết rồi. Sails fluttering. Don't teach your grandma to suck eggs. Hồi xưa không có bị khó, bây giờ có bị khó không phải chơi được, mình được chứ. Right, almost there. Rồi tới rồi. Chiêu mấy ông tay bà tay này em waifu hơi nhiều ấy. Từ từ rồi sẽ đến lượt waifu thôi. Ready for the caverns? Almost. Before we go inside, Ugh, drink a dose of cat, I know. Any more words of wisdom, like Uống thuốc mắc step mèo vô hả? softly or you'll Đi wake nhẹ old nhàng thôi. spear tip? What the fuck? Cậu còn khó chịu với hơn cái gì? Oh, Spitty vẫn ở trong này hả? Đã hỏi này đâu. sheesh, you're prickier than yen. Ugh, don't fall in love with me. Let's go. Gì vậy? Ghê hả? That sounds like a kid. You know this valley's uninhabited except for us. It's gotta be an illusion. Chắc chắn là What một if em it's ảnh. not? Nó không thì sao? Whatever you want to do. Chúng ta nên đi điều tra để đề phòng. Đó, bây giờ có hai sự lựa chọn là một là do hang luôn, hai là đi điều tra cái tiếng hét. Thấy không? Đơn giản là anh tò mò nên muốn đi điều tra tiếng hét nó là cái gì. We'll investigate, just in case. You know, Vesemir's right. You do poke the damn hive, almost always. Fine. Đúng rồi, giờ mình đi tìm chiếc đó luôn. Kiểm tra giọng nói của cậu bé tới từ đâu. Cái ghê đấy. Để tôi yên cái gì đấy. Đây. Ủa gì thế ghê hả? Đúng hả? Tại sao thằng này nó lại ở đây? It's all right, you're safe now. Ủa gì vậy? What? Fine, consider yourself vindicated. You were right. Well, well, what do you know? We can talk about that Why? later. Got the fog that's to take care of Why? now. Sao nó tới gần như vậy? Trời đâu? Mày. Ôi cha, còn tụi này trâu lắm. Ây da, đầu lắm. Ôi đừng. Bị chết đuối à. Thôi lại. Thôi đông đi má, nó tàng hình đi, mình thấy có một hai con mà nó đông phải lì lùi. Đùa đâu. Ê, má mình đánh đâu đó. Nó trong sương mù nè em ơi, mẹ con này nó mạnh lắm. Đó sao tự nhiên có một con mình chém nó trong sương mù là nó chết luôn hay sao ấy. À, chém lúc nó trong sương mù là nó chết luôn. Bây giờ mãi đầu thế. Rồi.
cho mày. Ê mày cái đeo gì đây? Thôi xong rồi. Khỏe quá. Ôi. Trời đó lui. Ôi. Một con. Ok. À mấy con kia là mấy con clone của nó. Ai à, trời ơi. Cái đéo gì đây? Sao nó mạnh thế? Lần thứ 2 chết. Má mấy con này không giỡn với nó đâu, nó mạnh lắm. Con này level 16 mà sao nó mạnh dữ hả? Từ đó, chạy. Tổng cộng là mấy con nữa ta? 3 con, tổng cộng là 3 con. Rồi. Đông thế. Cái gì? Thằng kia nó chả giúp mình được cái gì luôn ấy. Mình quýt 3 con à. Ui da. Ai à, chém ghê quá. Chạy rồi cô em. Mạnh quá. Má nó quấn ngược lại mình luôn á, mới đâu ấy. Thôi. Cái đéo rồi đấy. Ok. Mày hai đứa mà tụi mày quýnh mình tao. Trời, nó quýnh mình 2 đầu nửa cây rồi. Không ổn tí nào à. Kêu mình dùng choáng mình giữ nó lại thì sao? À, thôi nào. Sao đuổi theo mình ta vậy? Ghê quá. Thằng kia sao nó quýnh chả có đam hết cái cụ của mình. Rồi một con. Ghê vãi lìn ạ. Rồi. Trời, cái gì vậy? Không. Mẹ cái con kia đúng phế luôn, nó chẳng có tác dụng đéo vậy. Còn có mình quýnh à.
Ui. Mau mau. Coi này cái đầu nó phân thân ra. Ơi. Thằng kia thì nó chả có quýnh cái thằng kia mà nó quýnh mình không à, có đâu chứ. Rồi. Rồi xong rồi. Ui trời trời trời. Ok. An illusion. Who would have thunk? You're not gonna let this drop anytime soon, are you? Quá ghê No, luôn. I will not. In fact, whole world should hear about the time the famed Geralt of Rivia was duped like a child. Think we ought to get Dandelion to write a ballad about it. How's that sound? Má mày. Cần tắt vội này đâu rồi. When someone's life might be threatened, I'd rather be safe than sorry. Enough said. Of course, the noble White Wolf never abandons a man in need. He's more saint than Witcher. Changing subjects. Did Công I nhận là see cái right? con này Was lên nó that mạnh boy? hơn. Ba Yeah, con nó tàn one hơn. of ours. Nó quýnh chịu không Must nổi. have drowned during his trial. Foglet's Mấy con này nó remembered his quýnh mình voice trầm and 4 hit là mình appearance. chết luôn ấy. Charming. Let's get out of here. Needn't ask me twice. In fact, I didn't even want to come here. Lambert, enough. Má mà có một cái vấn đề là cái thằng quần què nó đi theo mình nó chả có tác dụng mẹ hết đó. Đấy. Tàu là mình làm không à? Nó có quýnh gì đâu. Ba con đúng không? Sẽ lấy được đồ cho nó. Khỏe phải gì. Còn gì nữa không? Với lại cái cây kiếm bạc của mình yếu quá rồi. Không có đánh được mấy con kia. Ok, let's go. Xong rồi đấy. Quá mạnh thật sự. Tàn hình ở đâu tôi. Vô. Ok, chỗ này tối, chỗ này tối, chỗ này tối, chỗ này tối. Ép lại gì vậy? Mẹ giờ muốn uống cái mẹ đó rồi. Joe? Tờ đó, đến sửa đồ là xem có đồ có cái nào hư không. Ốc. Oh. Có cái kiếm bạc nào xịn hơn không? Kiếm thép không? Không có kiếm bạc nào xịn hơn cả. Sai tạm. Đi thôi. Kiếm đồ. Đá con ngựa. Hơi bị ghê đấy. Hả? What the hell? Là sao? Vô đây mà. Đi hồi đi ra ngồi lại hiếm muộn nữa. À đây. Lần này mà đúng. Khùng. Shit, too damn high. Not if I give you a boost. Remember? Part of the trials. A Witcher is a lone hunter. But even a lone hunter can use a helping hand sometimes. Vesemir. Ready? Oh, you fat fuck. 1, 2, 3. Ok. Good. You're no feather either. Come on, let's go. À, lên. Không sao cả. We cool. Từ có gì đây? À, được cái gì đó. Một cái gì đó không biết. Một cái bộ quần áo gì đó là sao?
Wall looks a little shaky. Art, maybe? And a wake-old spear tip? What? Mine not stomping like that. Relax. I slipped. Má trong này tối thế. Hả? Không biết, thực sự là không vô đây không biết để kiếm cái gì luôn ấy. What? Something fell in my eye. Oh. Splinter, I think. Hope it wasn't from a broken mirror. That'd make you even nastier. Ha ha. Có hai con đường, đúng không ta? We need to be quiet. I could do without a warm welcome from old spear tip. Trên này không có. Má nó tối gì vậy? Ghê thế. Place reeks of mold. What did you expect? Scent of violets? Would have been nice. Đây từ từ đã đỡ lên trên này kiếm đồ trên này nè, có đồ trên đây nè. Ủa? Là sao? Sao con này nó ở đây? À cái chỗ này như là đường khác thôi. Để còn ra tới chỗ này. So Okay. soft and sweet just sleeping there. Makes you want to make this moment last forever. Ô, nó kìa. Con gì này? Has lost the element of surprise. Ôi! Couldn't carry Ôi! Ôi trời! Miss me, horse? Anh đụng ma của đầu thế. Cái gì vậy? Như thế nào? Như thế nào? Trời đất ơi. Thứ to là mày ngon. You gonna live? Probably. Let's get out of here. Wait. That's for Voltaire, you whore son. Phô giờ lại thế. Từ từ đó. Voltaire. Who's that? Don't remember? Little Nhỏ guy. nhỏ có vết sẹo trên Scar in cằm his ngay chin chỗ này right này á. Oh, yeah, I remember. All we can do now. Never made it out of here. Let's go. Ok. Boss của chúng tôi à. Lút đồ Geralt? luôn. Được cái gì không? Sao quýnh cái con tơi đó mà không được cái gì hết vậy? Game deal với liền. À, ôi trời ơi. Đầy mẹ đồ luôn. Đồ nhiều quá. Trời ơi. Chết mẹ rồi. Má lụm đồ nhiều quá nặng người luôn à. Ấy. Rồi. Ê. Cái này nặng 8 luôn á. Chết thật. Trời đủ. Thôi mặc đi, kết đại đi các bạn đó. Đi từ từ cũng được.
thêm đồ quá. Từ đó coi lụm nó còn cái gì không. Lỡ rồi. Lỡ rồi mình cho nó nặng luôn. Trời ơi, thêm đồ nữa này. Hang này có nhiều đồ lắm. Mà không vứt ra được. Hồi nãy tự nhiên mình cầm chi đồ chứ nhiều cái trời. Giờ nặng con mẹ người luôn rồi. Đi soi nó còn đồ không? Như hết rồi sao ấy. Nhiều đó đồ cũng vãi đái lắm rồi. Với cái con nó đi qua cái hang. Ok. Coi góc này còn gì không? Hết rồi. Ok. Đó. Làm sao đi ra? À đây đây đây. Lẹ. Nặng. Đi méo nổi. Trời đủ. Ok, tới rồi đây. Đó. Oh, good to be back above ground. Still trouble ahead. You mean the trolls? They're in for trouble, not us. Điện gan từ của tôi hả? Tôi sẽ cẩn thận thì hơn. We ought to be careful. This is their turf. Couple of trolls got you soiling your knickers? Ê, đi. Was bold and brash once, like you. Từ. Then I took a pitchfork in the gut. Peasant kid, not a troll. I almost died. Hard way to learn, but I did. Come on. Ủa cái chỗ này không có chỗ nào tele ta? Từ đó đến coi coi có chỗ nào tele không? Đó về để cắt đồ bớt đi. Đó cho vòng luân hồi. Ủa đồ fuck. Mấy cái chỗ này chỗ nào vậy? Chọn cái chỗ tele nằm tích đây luôn. Không biết lên đó có chỗ tele không? Chết rồi, nặng người rồi. Mấy con chỗ trên kia kìa. See him shit and run as soon as he saw us? Never known a troll to do that. Mình gì đây mình có quýnh được mấy con tròn ta? Chắc không. Chắc là mình vứt đồ ra xong mình đập nó xong có lụm đồ lại. Chẳng má ơi, tức thật rồi chứ. Hồi nãy chưa biết cầm đồ chứ nhiều trời. Giờ vậy luôn. Gì đây? Witches is to Walk walk no more. Phải liền hả? Stops. Núi này là của East trồ. Mountain. Trolley Mountain. Troll Mountain. Hi! This Troll Mountain. You talk to these idiots. Để chúng tôi qua không sẽ hối hận đấy là nó chơi nó quất nhau luôn á. Tôi chỉ đến chỗ vòng luân hồi thôi, mình bình thường đi. Stay calm. We just want to get to the circle. Witches is thing one say. Thing two Witcher làm một do. đằng làm hai nẻo, what the fuck? Làm ba nẻo đôi khi, what the fuck cái gì vậy? Enough! Out of my way, dimwits, or I'll grind you to gravel. I did mà. Understand? Ủa má. Đó. They understood all right. Congrats. Run for the cave before they stone us to death. Rớt kêu gì mẹ mày? Chó.
Đừng chơi tao. Ấy, ấy. Mẹ mà tao đang mang đồ nặng mà bắt run. Má nó cho nó chọc con trôn cho nó. Hậu phòng. Anh nhớ bắt tao đấy. Rồi. Giờ đi đâu nữa? Tới đây rồi mà. Xuống đây xong đi đâu nữa? Xuống dưới hả? À đây xuống dưới. Ủa gì đi đâu? Là sao? Tôi xuống đây xong là leo lên nè. À leo lên đây. Má mày về lẹ đi, tao đặng đồ lắm. Chết mẹ rồi. Ôi xong. We walk throws. Use goes no far more. Witches is understand it? We understand it, but we still gotta get to the Circle of Elements. Listen, but we trolls come know the witches say Rồi còn bé lâu đài của Victor, ok. Rocks lots Đá there. rất nhiều ở đó, toàn là đá đẹp. Enjoying this little chat, cause it's not getting us anywhere. Để tôi nói chuyện được chứ, ok. Nói I'm chuyện đi. talking. Fact is, you know as much about negotiating as they do about grammar. We're not here to hurt you. We don't want to touch your rocks. Just let us pass. Troll rock throw. Witches Chém gió is của strike no back. cho Just đá ném talking. quýt thì đón lại chém Witcher. gió quýt cho Good. tốt. Đúng rồi. Only you. Quýt là Witches quái is vật. monster Giết quái kills. vật. Trolls Thật sự không hồi hộp monsters. Yes, true is. No face make. We do go this. Là người sát sau lưng của các người ở đây, bọn tôi không đồng ý, bọn ta Use pass. No agrees. We smash. chúng ta sẽ làm thế này. Là sao nó nói gì mình không hiểu. Ok. All right. We'll leave our swords here. Pick them up on the way back. We want them know. Thick metal. Mouth stings. You nuts? Shut up and follow my lead. Thôi không muốn có mấy con này đâu, tại mình đang full đồ. Thôi đi qua thôi. À đưa rồi, mình đưa cho nó nhẹ hơn này. Đâu coi thử. Mà nó lấy hết kiếm của mình luôn á. Ok cũng được đây. Nhẹ hơn. Think you might have missed your calling. If I remember Pappy Vesemir's lessons correctly, Witchers kill monsters. Your memory's shit. They only kill harmful monsters. Đúng rồi, They chỉ threw mấy con có hại stones thôi. at us. Giết mấy con có hại chứ mấy con trôn này có gì đâu mà giết nó. Không còn giết mấy con Well, này. we made it. No denying that. Damn. Beautiful view. Cậu mà cũng biết đánh giá được cao cơ hả? Để chốt nữa rồi ngắm nha. Ok. Must be if you noticed it. Geralt, who do you take me for? Let me think. A sourpuss? Fair enough. But save the rest of your compliments for later. Let's get to work. Remember how this circle works? Been a while since I activated my medallion here. It's fine, old man. No need to make excuses. Light the torches and place the phylactery on the altar. I'll handle the rest. Ok. Đốt cái ngọn đuốc xung quanh. How'd it go? Water, then earth, then air?
Chút nữa quần lại lấy đồ chứ không là mất hết đồ luôn á. Đó. All Rồi. right. Phylactery's in place. Then all we gotta do is wait. The container will absorb the power of the elements while we catch a breather. So, how'd you deal with the trolls when you passed the trial of the medallion? Let me think. Oh yeah. Used Axii, but I only had to get past one troll. Other two were busy. Yeah, useful sign, Axii. Saved my life a short while ago. Axii để cứu mạng cậu như thế nào? Sense a good story coming. One of the best. A couple of road robbers stopped me. One pointed a crossbow at me, and the other started rummaging through my satchel. I made the man with the crossbow shoot his friend, and then hang himself. Quá lên. Tên cầm nỏ bắn thẳng vào bạn hắn rồi tự treo cổ. Ok, có lẽ là mình hơi thương hại thôi, thằng đó nó cướp mình cho chết đi. Ai cũng ngu. Wow. Truly great story. Isn't it? Real side splitter, I think. Tell me, you always been such a cynical bastard? No, I was adorable before Vesemir brought me to Kaer Morhen. Think it's that bad being a Witcher? Guess I could have been someone worse. Just a shame I had no choice. It was our destiny. Destiny. Let me tell you about destiny. My dad was a drunk. He'd knock a few back, then beat me and Mom bloody. Quá lên. We prayed for his death every night. Ok. One day our prayers were almost answered. Dad lost his way coming home from the tavern, walked smack into a nest of neckers. But some Witcher saved him. Know what he wanted in return? Đòi hỏi gì? Give me the first thing you see when you get home. Đù. My life. For the life of that prick? I say fuck that kind of destiny. Ok. Đưa tôi thứ đầu tiên mà anh trông thấy khi về nhà. Cái mạng của tôi đổi lấy cái mạng của lão con kiếp đó. Tôi quan hệ mẫu thân với cái số kiếp của cái số phận này. Ok. Vậy thằng này nó không muốn chọn làm Witcher mà do cái Didn't know. I'm sorry. Next time you wonder why I'm so bitter, well, there's your answer. Ok. All right. We've griped enough. Let's get out of here. Game này làm kỹ, thằng nào cũng có một câu chuyện của nó. Need to get our swords. Witcher with no swords like a man without an arm. Sure thing, brother. Đủ số tin bây giờ Bubble Brother rồi đấy. Witches is his sharp back club takes, and home goes. Don't worry. I don't need convincing. Come on, Geralt, let's go. Đó, thấy không mà hòa bình với Linh vẫn đéo hiểu. Rồi quay trở lại pháo đài thôi, đi thôi. Right. Let's get back. After you, sir. Ok, nó tè le về luôn à. Được lắm, hay lắm. Chỗ này hết rồi, đúng rồi, hay quá, hay quá. Bây giờ là từ từ đó. Cốc bơ đồ vô đi. Cốc đồ cho nhẹ đi. Nặng quá nặng. Đi không nổi luôn. Cũng hơn là nó cho về nhà đấy.
tính ra mấy bộ đồ còn nặng hơn cái kia nữa. Cái nào xịn hơn nhỉ? Cái nào? Cái này cái nào cũng xịn hơn trời. Okay. Này có nhiều quá không? Không. Ok. Let's go. Đó, xong rồi đó. Listen, everyone. All is in place. We may begin. Lambert, prepare the apparatuses. Esco, go. Last I heard, my dear, I give the orders around here, not you. I believe we made an agreement to seek to cure Uma my way. I said we would help you, that's it. I don't know what you want to do with them, you haven't deigned to inform us, but it's not safe, is it? Just as I thought. Which is why I think we should first try another, less invasive method. Phương pháp khác à? Phương pháp khác là gì? Thôi đó. What's this method? Derives from folk traditions. I've I've used it many times. In Cái hóa giải 1211, lần to nghiền của lift the thiên curse that held the thiên nghe swan của of xứ Clovis, for chẳng hạn. instance. I'll take Uma into the mountains. Rồi trong dãy núi. What then? Will you howl at the moon together? A bit of respect. You're not talking to Geralt. No, we will not howl at the moon. I'll lay him down on a gravestone. Come midnight, I'll give him tea made of hemlock harvested from... But I don't see that I need to explain this to you. In my opinion, I know your opinion, but I'm not asking anyone's permission. I'm saying what will happen. I'll be back at dawn, with Uma, or whoever hides inside him. Đúng rồi, giờ sao? So, got the evening off. What do we do with it? Chơi bài hả? Desmond mentioned some roof beams in the tower need replacing. Maybe we could see to that. Or we could have a drink. Sounds a lot better than the beams. Wouldn't mind a shot myself, or two. Nothing I can do. Been outvoted. Let's go. Làm đừng lọc đồ ra giùm we tao don't cá have được. glasses. You alright drinking from a mug? I'd drink from an old boot tonight. Perhaps instead of getting crocked in deep glum, we could do some catching up. Có lẽ sẽ mèn cả buổi mà có trao đổi chút thông tin gì không hả? Thôi. Eventful times for me recently. Kings, dragons, conspiracies. And then, I found Yen. Yeah, we're thrilled for you. But why don't you tell us about Uma instead? Long story. I was on Ciri's trail. Went to Velen, Skellige, Novigrad, where Dandelion needed saving again. He get caught plowing somebody he shouldn't have been. Right. Speaking of old friends Novigrad and plowing, how's Triss? Chết mẹ rồi. Nhắc đến bạn cũ rồi ra chuyện cày cắn. Má, thằng này mới nó nói chuyện mất dạy được chứ. Ông nói chuyện vẫn ổn đi. Triss is managing all right. How are those scars she got at Sodden? Still there? Lambert. Not funny. Fine.
conversation turn serious? Let's talk. Yen, what do you plan to do with Uma? I said I'd tell you tomorrow. So tell us now. It's after midnight. I'll subject him to the trial of grasses, but only... You'll fucking what? Kiềm chế đi. Mind your manners, Lambert. Did you hear what? Not gonna ask you again. Sorry. Looking to turn him into a witcher? Of course not. As I was about to say, I'll only apply the first half of the trial, because... Because you want to watch him suffer? Stop interrupting, or I will watch you suffer. To restore Uma's former appearance, we must first... How do I explain it? Imagine a lump of clay. In order to shape it, you must first moisten it or it will crumble. The trial's initial part does just that. It opens the body to change, so to speak. Only then can the mutagens produce a witcher. Đây, hỏi What are the chances Uma will survive? Not great, but we've no choice. Unless Vesemir can do the trick with his hemlock. Might be surprised. Old man knows his stuff. Đây là thử thách đầu tiên sau It'll đó. be the first trial in years, decades. I knew you'd be wary. Wary? That's not the problem. Those secrets have been forgotten, and that's how they should stay. I'd be the last to suggest you start producing hordes of witches. You hardly need to. See, till now we had a great excuse not to take in apprentices. Seems we'll need to talk it over. Maybe later. Who's up for another round? Oh, I am. But we're all out of stuff to chew on. Geralt, mind raiding the kitchen? Not at all. Gentlemen, pleasure drinking with you. Lambert especially. But the hour is late. Don't stay up long. Tomorrow's an important day. Ok cưng. Má, cọc cằn thế. 15 phút sau. They never do. What are you talking about? Samavilla contract Eskel got a while back. Đọc tin nữa. Finish it in a minute. First, some more fuel. Ooh, now that's a kick in the liver. What is it? The Gauntlet. Equal parts spirit and white gull. What's that look about? Yen's gone to bed. Time for some serious drinking. Damn straight. Pour us another. Bottoms up. Vãi lìn ạ. Ok nha. Ai đấy? Chơi trò gì vui đi, hay là một quán không? Vậy cô nàng tiên rừng này là what the fuck? Ra hỏi đâu? So, what's this about a Samavilla? Snared this peasant in her dance. Instead of being happy, he escaped with his life. Yoko fell head over heels in love. Wanted me to trap her. Turned him down. So he tried it on his own with a fishing net. Bet you they're still dancing a mazurka in some fallow field. Great story. With a moral, too. Really? What's that? Stay away from dangerous women. Jennifer và tôi không phải một đôi, what the fuck, đâu được. Rồi, hãy đổi chủ đề. All right, change the subject. Because you refuse to admit I'm right? Whatever. Fine. Stop being a smartass. Poor. Sao nó cứ gà gà cho con Jen là như thế nào? Thằng này nó không thích con Jen. Colder and up a nice giant's ass in here. Gentlemen, I shall return. Gotta go drain the dragon. Trong này lạnh hơn, kẻ mông của một con kẻ khổng lồ quá.
You and Lambert get along? In a way. I've learned not to talk to him about certain things. Guessing that's quite a list. It is. Hello, youngins. Got your own little carnival going, eh? Alcohol, my good men, is a witcher's worst enemy. Where did you dig up that bonnet? Vesemir's trunk. The height of fashion in 1112. Old man probably put it on when he went courting. Or in the jargon of the time, wooing the damsels. Men, a witcher's life is not all cards and liquor. It is toil. It is labor. No gurgling babes to wean for us. Nay, not for us. All right. One Vesemir's enough. Take that off before you get it dirty. And pour. Oh, I'll pour, Eskel. I'll pour. To the brim. Because without vodka, you're as stiff as a bookkeeper in a body cast. Chơi trò gì vui đi. Come on. Let's have some fun. Are we boring you? Oh, it's just kinda... Slow. Pretty boy's right. Listen, there's this game student from Oxenford taught me. Someone starts by saying, I've never, and finishing the sentence however they want. Who's ever done that thing downs a shot. Then it's the next guy's turn. Mỗi người bắt đầu Sounds great. cái gì You đó start. I've never ngủ với một nàng. slept with a succubus. Là sao? Succubus là gì? How about that? Eskel. Still waters run deep. I'm a sucker for women with horns. À, Right, my turn. I've never, after a bender, woken up wearing nothing but my knickers. rồi đây là tôi chưa bao giờ sau một đêm say sưa tỉnh dậy thấy mình không mặc gì ngồi trước quần. Không muốn luôn. Sao ra tôi này uống không nhỉ? Oh, Lambert. Kaer Morhen's black sheep. Want to know the best part? They weren't even my knickers. All right, Geralt, your turn. I've never... Dùng thử cái test là cái gì? Nhảy ra khỏi cửa sổ của người tình what the fuck không được hả? Mà em chết đấy. Taken Fistek. Eskel. Really? Once, with that succubus. Right. Man, let's end on that. Or else I'll never be able to look you in the eyes again. Không hiểu lắm. The vodka's gone. Who's gonna go get some more? Already went to get food. All right, I'll do it. Kitchen. It's that way, right? Lambert, bud, gotta tell you something. Yeah? Sometimes you're a real jackass, but I love you, brother. And sometimes you're a real blowhard. But damn it, I'd go to hell and back for you. Come here, you oaf. Damn. Broke. Good thing it was empty. Where's Eskel? Should have been back by now. We ought to look around. This is a job for Vesemir. No, you can take Ma. it off. Where's that one? Lúc mà mấy thằng nhậu nhẹt vô nó nhây thật sự. He could be beleaguered, I wager. Come, men, to the rescue. Thôi xong. Xỉn con mẹ luôn. Spilled some wine and crawled through it. Had to kneel down to see that. If I'd have bent over, I'd have puked.
mới dò tới xong thấy nằm lăn đùng chết rồi nha. Escol! Luôn đồ đó. Let's go. Escol, you drunk! Get out here! Đồ nhiều thế. Đi ra ngồi luôn hả? Chop, chop. Escol! Escol! Let's go. Hey, hear that? Sounded like Mẹ ra đây nó ngủ á. Đéo hiểu. of a wounded wyvern. Damn it. We missed a fight. Eskel's close. Hang in there, brother. We're... Hey, look. There he is. With his ever-faithful little bleeder. Hello, Escol. Wake up. What? What happened? Got sloshed, stewed, and 57 other varieties of drunk. That's what happened. Get up. Time to have a drink. Leave me alone. I'm gonna puke. Three of us get together, always ends like this. Let's find a fourth. Better. A woman. Nothing here but Yen. Oh, we don't want to wake her up, believe me. What about that sorceress you talked to? Think about it. We turn on the megascope, cordially invite her, she teleports here. Cái đi tào lao đó. Some friends. How's that sound? Mày có nên làm gì không? Thôi làm gì chết ấy. Có thể cô phép sư của anh nói chuyện. Có thể cái cô phép sư mà anh nói chuyện thử xem. Chúng ta bật cái máy chiếu lên. Mời cô ta thật. Mời cô ấy thật chân thành. Cô ấy sẽ dịch chuyển tới đây. Có khi là sẽ theo vài bạn. What the fuck? Thôi. Lambert, Không. believe you've had your last drink. You're just jealous you didn't think of it first, but is that any reason to spoil it for us? I don't have the strength to argue. Of course you don't, cream puff. Bet I could take you with one finger. Hey, relax, Lambert. Wanna fight? Huh? Wanna? Come on. Good night. Má mà cái cảnh kia chắc là hơi toan lắm đấy. Mình cũng muốn xem lắm nhưng mà thôi. Xem mũi đất à. Damn. What a dream. What the hell? Không được rồi. See everyone's up and at 'em. And reeking of booze. That hat was a memento, Lambert. Relax, old man. It'll come out in the wash. You can give the boys a rap on the knuckles later. Let's get to work. Guess your gravestone and hemlock method didn't work. Not entirely, but I did learn something. While you were out hunting forktails and playing with a megascope, I examined Uma. Notice one thing. At moments of, what's the term, relaxed consciousness, he behaves differently. While falling asleep, he'd pause awake for an instant. Something different about his movements, his gaze then, but only for a moment. So I induced a trance, hypnotized him essentially. No effect at first, but as he dropped into deep lethargy, I heard something. A sigh or a moan. And it wasn't Uma's voice. All right. I just don't get how that helps us. Then keep silent. Thank you, Vesemir. And I apologize for what I said earlier.
Have the boys told you what we plan to do? Yes, don't like it one bit, but I suppose I have to trust you. Cứ tưởng cái bàn này bị vứt từ lâu rồi. Thought we got rid of that table ages ago. Must be 50 years since I last saw sad Albert. Couldn't bear to part with it. Thought we might find a use for it one day. You know how old people are. Sure. Every grandpa out there's got an attic full of torture devices. Giờ sao? Right. So what now? We can begin. We need only brew the potions. Wait. Why couldn't we... Do it earlier? Because the preparatory potions for the trial are strongly reactive. They must be administered immediately after they're brewed. Satisfied? Geralt, make the potions. Here are the formulae. Eskel, take a bottle of spirit. No. After last night, And disinfect the tools. Well, chop chop. Ok, tập hợp cái nguyên liệu từ bàn. Căng thế. Performed a series of complex calculations. Extrapolated some data. Ran simulations. Bài cái thuốc. À, đây. Thuốc gì? Bài cho thuốc gì bay? À đây. Đù. Đó. Mà game nhiều cái đâu giờ. Potions ready. tools too. Good. Vesemir? Hookweed extract to deaden the pain. I know. Done this before. Eskel. Make the incisions in his veins. Insert the tubes. Geralt, place the potion vials in the feeders. Mắc ghê hả? Oh. Ready. Open the valves. It doesn't matter in which order. Anh mở qua đây còn theo thứ tự. Anh mở vào đây không cần theo thứ tự đâu à. What the fuck? Thôi một cái mở 321 đi. The hookweed work? If it hadn't, the pain would have sent him into shock, killed him. So, everything's going smoothly? No, but it's within known norms. Administer the next potion. Bài số 1 đây. I'd hoped I would never have to watch this again. Why'd you keep the table then? Geralt, next potion. Violin. Thôi mở luôn rồi. Đâm lao theo lao luôn chứ. O.E.C.K. Finn. What now? Now we wait for the potions to do their work. Might take a day, might take more. You need only wait. True. But I must maintain the stabilizing spell. Uma's body is not nearly as resilient as a young candidate witch's. Without this, he... Eskel, I'm sorry. Would you mind? Getting some rags. On it.
can't believe we're doing this. Wiping vomit off the floor? No, the trial. If that's Ciri in there, she could come out of this crippled, wrong in the head, just emotionless. Thought about that? Yen biết cô ấy đang làm gì. I trust Yen. She knows what she's doing. Don't doubt that. But do we know what she's doing? She tell you how likely this is to work? Gentlemen, the floor's as clean as it'll ever be. And I need to be wiped down as well. Geralt, maybe you oughta... Come now, Eskel. I shan't bite you. Just do it. That normal? Yes. Uma's body is disintegrating from the inside. Once that's complete, we'll need to reform it, or he'll die. You witches were given mutagens. We will use spells. Hey, Yen, you're dozing off. No, I'm just resting my eyes. Yeah, it's called sleeping. Then do something to keep me awake. I don't know. Tell me a story. Này, kể chuyện bà con đi. Time Ciri and I went ice skating. No, not that I recall. The winter she trained here. A couple months in, she started complaining I was too harsh a teacher. Brushed it off at first. Then she asked me to go skating with her. Didn't really want to. I'd never been before. But she insisted. As soon as we hit the ice, she started skating circles around me, hollering, "No, not like that. Footwork. One, then the other. Crossover. No, wrong. Break with the heel of your skate, not the toes." Needless to say, from then on... He's awake. It's time. Time to lift the curse. Prepare the phylactery. Never severe. Kaniatad. Never severe. Kowal. Arriva. Endir. No. No, I won't let you. Geralt, yellow flask, in my satchel. Quiet. Listen. Kowal. Kowal. Kaniatad. Nevid Severe. Kowal, Kaniatad. Oh! Quá liền. Nevid. Kariba. Endir. Geralt, the phylactery, open it. Kaniatad. Taran Anadin. Jeez. Ai đây? Đủ. Thằng này người ép này. Havelock? You know him? Yes. An elf. And now, a sage. Where is Ciri? The Isle of Mists. But it's not. Trốn trên đảo sương mù. She's not safe. The hunt. Bộ thì muốn gì của bé nữa cơ. The hunt. What's it want from Ciri? Her blood. Máu của ấy dùng máu cổ xưa để một lần sống. To open the gate. We cannot allow this.
Isle of Mists. Where is it? Đảo sương mù à? And nowhere. Listen, Sage. We didn't lift that curse to play riddles with you. Yvain. Arwen. Siren. Yeah. In Skellige. Follow it into the mists. Skellige. Hurry. Hurry. I tried to protect her. But the curse. The hunt has not found the Isle as yet. It is a matter of time. À. Enough, Geralt. He's not yet free of death's grip. Is he gonna make it? I can't. No. You saw? Not all went as planned. I lifted the curse, but... The trial has wrought havoc in his body. Violently twitching fingers, pupils that don't react to the light. Seen it many times before, too many. Toxins have permanently damaged his nervous system. Even if he does pull through... Do you Vãi understand? lên. Nói chung là giải là nghiền được nhưng mà cũng sẽ bị tàn phế thôi. I'm going to get Ciri. Hold up. Don't you think you owe us some answers? How do you know this Avallac'h? What's Ciri been doing with him? Yennefer can tell you. Just keep an eye on him. He's not a friend. Perhaps not, but Ciri apparently trusted him. We should at least take his words seriously. You heard what he said. Take Ciri from that Isle of Mists, and the hunt will pick up her trail immediately. What then? Cậu nghe tay nói đấy, đưa Ciri ra khỏi đảo sương mù và bọn kỵ sĩ sẽ tấn công lần cái dấu cô bé ngay lập tức. Sau đó thì sao? Thầy định sẽ làm gì? Hỏi thầy nó làm gì? What's your suggestion? Ciri can't flee forever. One day she'll stumble, and she won't get a second chance. Time we, the hunted, became the hunters. Đúng rồi, phải đập nó thôi. Geralt will find Ciri and bring her here, and the hunt will follow. They'll expect to catch us by surprise, and they'll be sorely disappointed. We plan to fight them. We five? In a crumbling castle? Do we have a choice? Besides delaying the inevitable? Pretty Boy could try to round up a few others who know how to swing a sword. Or wield magic. Sẽ đi gọi thêm đồng minh. Fine. I'll get Ciri and recruit some allies. Bring everyone here. Got a few favors I can call in. Any good-looking women in that batch? Mm-hmm. Exclusively. Mọi người sẽ làm gì? And you? What do you plan to do? I've Avallac'h to care for. He's certain to die without gentle, gradual magic treatment. There's hope if I help him. Not much, but better than naught. The boys and I'll consider how we should greet our uninvited guests. All right. Time I was on my way. Good luck, Wolf, and give Cirilla our love. Come back quickly, Geralt. Ái chà, bây giờ phải nói chuyện với bạn Hữu, còn ai đó ta? Có một thằng nào đó nhờ? Bạn Hữu. Bạn Hữu nào bây giờ? Ồ, vậy là cũng gần kết thúc game rồi đấy.
Đâu. Ok, let's go. Hả? Trời đủ. Má. Còn chết nữa. À. Tàu đó. Cái nọ vô. Từ xuống chứ không mà kẹt láo là chết đấy. Nhờ có phù thủy cái được không nha. À đây. Đây bây giờ là đi tìm người nè, Trish nè. Tao ở đi nói chuyện thằng này trước đã. Đi nhờ người giúp đỡ. Trận này chắc trận cuối của mẹ rồi. The curse that held him up proved hard to lift, but Yennefer and the Witchers managed to do it. The ugliest man alive revealed himself to be not man, but elf, and an elven sage at that. Avalach, for this was his name, was the elven mage who had helped Ciri flee the hunt, then hidden her away on the Isle of Mists. Rats, why did he need them? Bloody rodents? Kira, what are you doing? Geralt, you gave me quite a start. But now the mage says bring me rats and healthy ones. Not something the cat dragged in. This the lamp from the elf's hideout? And what's this about rats? Nothing important.
I'll explain later. Now tell me, to what do I owe the pleasure? Cần giúp chúng lại lũ. Finally know where Ciri is. I want to take her to Kaer Morhen. Is that so? Nice to hear. But is there any particular reason you're telling me this? Well, the Wild Hunt will know I've found her when I do. They'll attack. Want you to help me repel them. Ah, this is awkward. I mean, I'd gladly help, but I have a few more things to tend to in this charming dunghole. Perhaps, if you were to help me first... Let me think about it. You know where to find me? Từ. Mentioned you wanted something from me. I did, and still do. The Cursed Isle on Lake Windammer. You've heard of it, I'm sure. The local peasants mumble incessantly about it, about the wraiths that haunt it. They claim none who go there return. How'd it come to be cursed? That's what I don't know. I must break this spell, yet I've been unable to identify its source. Gotta know something. Scraps. The curse is somehow linked to the tower where Serad, the lord of these lands, took refuge when Nilfgaard invaded. Claims in the village are that peasants, desperate of hunger, sailed to Fyke Isle to beg for food. Met their end there. It was a massacre. Giờ phải So làm will you việc please cho help me con lift này. this curse? You're so good at these things. Ok, giúp nó rồi. Right, I'll help. I knew you'd find it irresistible. Naturally, you'll need to sail to Fyke Isle. Fine. What then? Well, the spirits who wander the Isle, you must establish a rapport with them. Don't know how, but they could point us in the direction of the curse's source. Think they'll be willing to chat? Of course, provided you take my magic lamp with you. I shall let you keep it afterwards in appreciation. You'll find it quite useful, I'm sure. How's the lamp actually work? I mean, do I just rub it, or do I have to do something, magical? You needn't even rub. Just place it where you find bones and hear whispers. I suppose I should warn you, it might not be the most pleasant experience. Figured as much. Tell you all about it later, maybe skip the drastic bits. You'll need to do neither. I'll give you a Xenovox. It's a bauble that will let us speak over some distance. You will tell me what you see, and I shall tell you what to do and look for. Đây thôi. I need to know anything else before I go? No, that is all. Nó phải giúp con này nó mới giúp mình á. Gì đáng lẽ mà Oh, go already. I can't wait to see what you discover on Fyke Isle. Just be sure to come and see me afterwards. And Geralt. Thank you. Giờ làm sao đi? Ủa, xuống đây hả? Ủa? Giờ phải có nhiều nhiệm vụ mới rồi. Geralt, just when I was starting to miss you. See you, Kira.
Ủa bây giờ Kera Metal Ủa giờ làm sao đi tới cái đảo đó? So, bet you some. Let me. I mean. Yes. We. Changing the subject. Why do you? You just witnessed why. Didn't know you were. There's nothing wrong with it. Mm-hmm. We traded for it. I brewed him a. Who'd he? He. And he knew. None. Even. Ôi cái này. Bet. Very much so. Ô cái con này nó bán nhiều đồ thế nhờ. Trời ơi. Bán đá xịn nữa. Chà em này bán đá xịn lắm. Chà, tính ra cái em này được bán tôi đá xịn không này. $700 cục luôn mà. See you, Kira. Ủa giờ làm sao? Kêu mình tới một cái hòn đảo nào đó mà sẽ nó không có nhiệm vụ què hết trời. À đây. À không phải lộn mà. Đây là nhiệm vụ dấu hiệu tìm cách lên cái đảo quần què này. À ok, phi con mẹ tới đây đi. Má nó phải bắt mình làm nhiệm vụ rồi thì nó mới cho mình ấy. Rồi làm con này nó mới phụ mà biết con mẹ này phụ có tác dụng gì không mà coi thử mình làm được một vài nhiệm vụ thử xem như thế nào. Sao còn nhiều thời gian. Bơi con mẹ nó qua luôn. Ghê quá gì.
Okay. Rồi, lên ngựa, lên thuyền. Let's go. Geralt, can you hear me? How goes it? Where are you? Almost there. Splendid. I shall contact you again soon. Wait, this Xenovox. Can I contact you with it, or is it one way? One way only, I'm afraid. You'll have to trust my feminine intuition. Your what? My feminine intuition. Wonderful. Giác quan phụ nữ. Rồi, trên này sao nhiều đứa quá nè. Geralt, are you on the Isle yet? Does the Xenovox work? Can you hear me? What? Can't hear. Sheesh. You say? Some interference. You must be very careful. Cái này nó nổ. À, nhớ rồi. Rồi tìm cái đèn thần. Cái đèn thần đâu? À, đợi tới đó mới là rồi. Trời. Thôi đi thôi, các bạn đó. Nhiệm vụ chính cho lẹ. Bọn này chặt con cái chết chứ có gì đâu. Hồi máu mày hồi máu. Hồi bà nội. Hồi máu cơ. Ủa là sao? Hadi. Let's try Kira's lamp. The place is full of rats. As many dead as alive. I think they're feeding on... Look, Geralt, stop. You needn't be so detailed. Peasants didn't come here to ask nicely. Mày ghê thế. Có cái phép gì nữa? Cái vùng gì đây nè, sao mình dùng phép không được ta?
Nó đưa cho mình cái đèn, một cái đèn đâu. À đây, ủa. Ủa cái đèn đâu? Đây đây đây. Mấy cái làm đúng rồi. À. Blood. Many must have died here. Má giờ đây nó tối vãi cứt luôn. Ủa? Dùng cái đèn thần để tìm các bóng ma. Dùng cái đèn như thế nào? Phỏng. Thế này thôi. Lên trên. Ok. Game ghê à. Trên nữa chăng? Bắt mình lên cao thế. Mày tối thế, chạy ra cái mẹ gì kìa. Từ từ đó.
À đây rồi. Đấy. Gì đấy? Bóng ma. Cái kinh dị à. Have you got to the laboratory at the top of the tower yet? I'm at the top. Nothing here that looks like a laboratory. Someone dragged something across the floor. More dragged it from one wall to the other, repeatedly. Gì đây? Cái này nữa. Cái parachute đâu rồi tôi không biết. Là cái gì? Sợ quá Linh thế này. Game ghê với Linh. Ui. Rồi. Looks like a laboratory. Pretty well equipped too. Experimenting on humans. Never would have gotten away with it if the Conclave were still in charge. Ghê quá. Thôi xong rồi. Má. Why did you leave? You claimed to love me. I'm cold. Why has no one come for me? I cannot leave this place. I see no way out. Who are you? Do you seek to hurt me as well? Không phải sợ tôi. Don't be afraid. I want to lift the curse that grips this island. Your turn to tell me who you are. The other ghosts, they couldn't see me. I'm special. Always was. The rare beauty. The Lord's daughter. These lands, as far as the eye can see, were ours. My family and I, we hid in the Mage's Tower to await the war's end, the end of hard times. It was not to be forever. Tell me what happened here. Peasants sailed to the island to ask for food. Is that true? No! They came to rob and kill. They thought us rich, believed we'd stowed ourselves away here to laugh at their misery. Yet we had little food as well. Too little to share with those who came. They slaughtered everyone. I heard my father cry out, but the mage told me not to reveal myself or let anyone in. He gave me a potion. If I was discovered, I was to drink it. He said everything would be all right. Loại thuốc loại nào what the fuck để coi đó. Tiếp What theo như nào? happened then? Fear. Terrible fear. I feared the men who approached, but I also feared the potion, drinking it. Didn't trust the mage? In the village, they claimed he meddled in disease. Not curing it, but causing it. They said he lured rats into the tower, infected them with the Catriona. Sao nay vô trễ vậy? Only rumors, surely, but I was afraid. So horribly afraid. And then I heard him. My beloved Graham. He called to me. I opened the door for him, but others rushed in. They lunged at me and... Yeah. Your beloved failed to save you. Why? There were too many. Đông quá để cô ấy Leave her be, kèo he lên shouted. rồi He anh grabbed at them, tried to stop them. They just laughed. Did they hurt you? They gripped my arms, với tôi. tore at my dress. I managed to free myself and drink the potion, and then... nothing. Poisoned? That how you died? No, for I later awoke. I was alone, it was dark. Only there were rats. Everywhere. Dozens. Hundreds.
and I couldn't move. Sleeping potion. Effects hadn't worn off yet. You were paralyzed. They were everywhere. All over me like insects. My face, my hands. I felt them rip open my skin, then crawl. Bò vào trong dạ dày mẹ gớm trời. They tore me apart, and I could not even scream. Have I not suffered enough? Why can't I leave this place? Tôi giúp gì được cho cô nếu cô nói chuyện được với linh hồn đó. Can you talk to the island's other specters? No, I'm alone here. The others, they flee when they see me. I know not why. You do not fear me, do you? No. Used to dealing with ghosts. Though, gotta admit, there's something about you. You're different. How can I help you? A curse born of hatred binds me to this place. Chỉ có tình yêu, hy vọng mới có thể giải phóng được nó, nhưng ai lại yêu một hồn ma chứ? What the fuck? You could love a race. And your beloved, he dead too? Grail. No, he lives. I would know if he died. But he fled and abandoned me. Left me here all alone. Maybe you could strip the curse of its power by forgiving him. You might cleanse the Isle. As I see it, you're the curse's focus. The other ghosts on the island, their auras aren't nearly as strong as yours. My medallion started pulsating as soon as we started talking. I don't know what you mean, but you do seem to know some things. You could be right. My fate is tied to the Isle, I feel that. Perhaps because I am heiress of these lands. It could be your blood ties to the land, the base of the curse, that is. If so, forgiving Graham, laying your resentment to rest should lift it. I loved him. I'm prepared to forgive him. But I must know that he regrets what he did. Take my bones to him. He must bury them. This will be our farewell. Violet. Will you speak to him? Will you do this for me? No. Fine. I'll talk to Graham. Where will I find him? He lives in the village on the lakeshore, yet... What if he's forgotten me? If he loved you, he'll remember, and want to help. He said he would always love me. Go to him. Make haste, please. Hù tao nữa, con chó này. Cái chỗ này có chỗ tele xuống không? Kept in there until the end. What a shitty way to die. Mày sẽ chết trong này nữa, ghê quá. Từ đây nhảy xuống có chết không ta? Thôi đi xuống thôi. Bây giờ đưa cốt của cái con này tới chỗ cái thằng kia nữa không? Nhiều khê phải lên.
đồ đó. Đấy. Thôi. Đi ra. Sợ quá. Where's that noble? Cho em ra, ủa má mày sợ lắm rồi đấy. Let's go. Trời đất ơi, giờ phải vô trong này nữa. Ôi con mẹ nó luôn rồi. Cất hy vọng là không sao. Ghê quá. I don't want to see no one. You macho! Just leave me be. Ouch. Đây. I want to talk. You're deaf, damn it! I told you. Who are you? Tới từ đảo đây. I've been to the island. I know what happened there. What do you want of me? Want to talk to you about Annabelle. Annabelle? Annabelle hả? What can you know about her? I met her. Talked to her. Annabelle's dead. Drank poison. And I couldn't save her. Did you love her? Something mad. Loved her so deep I believed we'd come through, believed we'd be together. Of course, it was not to her father's liking. His daughter and a plain lout. What happened on Fyke Isle? You gotta tell me. Twere Millie, Finch and Faulkner. They rallied the men, all roughs, to go to the Isle, take back what was ours from the noble. They knew I was known at the tower, that the Lord's servants would open the gate for me since I sold them fish. They force you to go with them? No, I saw my chance in it. For Annabelle and me to flee. But it all spun in a chaos. Our boys from the village, they started killing everyone. Annabelle, they wanted to rape. Then she drank the poison. Mage must have gave it her. I ran out the tower hollering that I wanted to die, cursing them all to hell.
Don't force me to speak of it. No more, please. It wasn't poison. Annabelle drank a strong sleeping potion. Mage wanted to protect her, make it look like she was dead. Convinced everyone. That means... Is she... You said you spoke to her? Spoke to a ghost. By the time she awoke, Tower was full of cold corpses. And rats. She was warm meat. Rats ate her alive. You mean... She was alive the whole time? But... It can't be. She was cold all through like a corpse. I shook her, begged her, open your eyes. I never thought... Annabelle needs you. Her soul will only find peace if you help her. But... What can I do? It's too late. Bury her bones. Annabelle should be laid to rest by one who loved her. It's the only way to lift the curse that holds Fyke Isle. Those are... her bones? Yes. Give them here. And leave me be. Ok. Xong. Easy nhỉ. Yeah, yeah, yeah. Wins. Annabelle was no ordinary ghost. What? She's a Vesta, and now she's free. Mày ghê quá. Thanh niên mày không biết chết chưa nữa. Ủa bá, mới vô thấy bóng ma bay lên à. A girl and plated flowers. Looks like a small shrine. Thôi được rồi. Tới đây thôi. Rồi mày mai qua gì báo tin cho em kia là xong. Nghỉ.